Tiếp theo là hệ thống HVAC. Thì các bạn lưu ý là mình sẽ bật cái bơm nước và quạt gió lên trước. Và sau đó mình sẽ bật cái máy nén này sau 30 giây đến 1 phút. Sau khi bật cái này mình lưu ý là có thể là mình sẽ điều chỉnh lại tần số, bởi vì các nhóm trước có thể là tần số đã điều chỉnh lại rồi. Thì mình sẽ mở tủ ấy ra và mình điều chỉnh lại tần số. Có thể là lúc đầu nó sẽ là ở một giá trị khác. Ví dụ các bạn sẽ chỉnh ở 45 trước chẳng hạn. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh lại là 50. Mình sẽ đo ở 50 trước hoặc là một giá trị ở trước bất kỳ. Các bạn sẽ ấn răn, có thể là ấn stop lại và ấn răn lại, và nó sẽ chạy ở giá trị là 50 Hz. Và sau khi cái máy nén này nó tự ngắt, thì chúng ta sẽ đo sang cái phòng bên này. Rồi. Thì đây là cái quạt gió chúng ta sẽ để vào đây giá trị như này. Rồi, ok. Rồi đến một giá trị nhất định chúng ta sẽ ấn hold giữ lại. Ok. Các bạn lưu ý là do cái thiết bị của mình đã bị lỗi một chút, và nếu mà các bạn đo mà khi mà dí vào kia nó không chạy, các bạn nên mồi cho nó vào phát và để vào thì nó sẽ tốt hơn. Tiếp đó là chúng ta đo nhiệt độ. Đo nhiệt độ chúng ta sẽ mở cái này ra, đưa cái đầu giò này vào, đưa cái đầu giò hướng về phía trung tâm phòng và quan sát. Thiết bị ở đây thì tốc độ nó giảm hơi bị chậm. Ngoài ra có thể nếu mà chúng ta không đo đầu giò thì chúng ta có thể xin phép thầy, đó là không đo ở vị trí này nữa, mà chúng ta sẽ mở phòng ra và chúng ta đo trực tiếp ở đây luôn. Có hai cách đo. Cái đồng hồ này nó sẽ giảm hơi bị chậm một chút. Ok, sau đó chúng ta sẽ giữ hold lại. Tiếp theo chúng ta sẽ đo cái cooling này. Chúng ta để nó trên này. Rồi các bạn để mặt nào cũng được. Và cố gắng ngoi lên và chúng ta xem chỉ số. Đây. Có thể là các bạn lưu ý là lên để ở rìa, thì ở rìa nó sẽ hút, cảm giác nó sẽ mạnh hơn. Chúng ta chỉ cần để rìa này và cảm thấy nó tương đối ổn định thì chúng ta sẽ giữ hold lại. Đây là giá trị đo được. Okay. Tiếp theo là đo lưu lượng bơm. Lưu lượng ở đây thì chúng ta sẽ dùng cái đầu giò siêu âm này. Đầu giò siêu âm này thì nó có một cái hộp keo. Chúng ta sẽ bôi vào đây. Như thế này. Và chúng ta dí đầu giò vào đây. Thì đây là giá trị nó sẽ nhảy. Chúng ta lưu ý là khi mở máy lên thì nó sẽ mặc định là feet trên giây. Thì chúng ta sẽ chỉnh lại đó là mét trên giây. Bấm vào đây. Cái này thì sẽ không có phím hold để giữ, chúng ta sẽ đọc tương đối. Ví dụ đây là có thể chúng ta đọc giá trị 0,6 hoặc 0,59. Chúng ta lưu ý là lên để nguyên giữ một chỉ vị trí này, không di đi di lại như thế này. Không di đi di lại, giữ nguyên một vị trí. Và ok. Rồi sau khi một bài đo một tần số, ví dụ các bạn đo 50 Hz xong, chúng ta đo tất cả các bài đo đó, chúng ta sẽ chỉnh lại tần số. Theo yêu cầu thì có thể là 45 Hz chẳng hạn. Chúng ta sẽ điều chỉnh lại 45 Hz. Chúng ta cứ quay cái này thôi. Và chúng ta ấn stop, reset và chúng ta dặn lại. Thiết bị bây giờ nó sẽ chạy ở 45 Hz.
Và chúng ta lại làm tất cả các bài đo như lúc nãy lần lượt từ đầu.